Để tham gia mini game cung hoàng đạo kỳ này của quán cà phê sắc màu, các bạn hãy nhớ những điều kiện sau đây. Thứ nhất đó chính là xem hết video này. Thứ hai là hãy comment xuống bên dưới còn bao nhiêu cung hoàng đạo nữa chị chưa nhắc tới. Và đừng quên để lại địa chỉ, số điện thoại và chúng ta hãy cùng xem video hôm nay nhé. Ủa mà khoan, trước khi đi uống cà phê thì chị em mình hãy cùng lướt qua xem có những sự thay đổi gì với đợt restock kỳ này nhé. Việc đầu tiên đó chính là về bao bì sản phẩm. Thì kỳ này chị đã update lên cho những hũ slam xinh xắn của chúng ta có một cái ngôi nhà bằng giấy. Đó chính là những chiếc hộp này đây. Những chiếc hộp này là do chị tự thiết kế luôn. Và cả nhà biết không, nó rất là mắc. Nhưng mà yên tâm, kỳ này vẫn sẽ là restock đồng giá 65.000 tất cả những bạn này. Và đều kèm theo hộp giấy. Hộp giấy này dùng để làm gì? Để bảo vệ hộp slam của chị em mình được xinh xắn hơn. Và nếu tách riêng ra, cả nhà có thể dùng để đựng charm hoặc những cái đồ xinh xinh của chị em mình vì hộp rất là chắc chắn. Thấy có thích không? Bắt đầu một ngày mới nhẹ nhàng với mứt hoa hồng cùng một lát bánh mì nướng thơm ngon. Màu đỏ quyền lực tượng trưng cho nữ thần Hera, người quản lý chuyện hôn nhân và gia đình, cũng bảo trợ cho cung Bảo Bình nữa đấy. Và dĩ nhiên không thể có gì hợp lý hơn một màu đỏ hoàng gia mà bóng, đặc dẻo giống như bạn slam này nữa, có đúng không? Vẫn là chất slam chị ưng ý nhất từ trước đến giờ, chất slam từ keo toa, rất đặc dẻo. Kỳ này chị còn nâng cấp bằng cách là xanh cho bạn này mùi hoa hồng, đảm bảo khi mở ra một cái là các bạn thấy giống như đang đứng giữa một vườn hoa hồng luôn. Bàn slam này sẽ đi kèm một ngôi sao lấp la lấp lánh màu vàng và một ít kim tuyến màu đỏ ở phía bên trên để giữ độ bóng nha. Dành tặng cho những bạn ở cung Kim Ngưu, một ly cherry đá xay có một chút xíu kem sữa ở bên trên, dành cho nữ thần Aphrodite, nữ thần quản lý chuyện tình yêu và sắc đẹp. Những bạn được nữ thần bảo trợ sẽ đều có vẻ đẹp tuyệt vời và sức quyến rũ đầy mê hoặc. Nếu không phải là vẻ đẹp bên ngoài thì cũng sẽ là vẻ đẹp bên trong. Cuộc đời của họ tràn ngập tình yêu và họ dịu dàng cuốn hút, còn khéo léo và tinh tế trong giao tiếp nữa chứ. Ôi, dĩ nhiên là nhắc đến tình yêu sẽ phải là một màu hồng rất là xinh xắn và xinh rợn như thế này rồi. Bạn này rất là bóng luôn, cùng với một chút xíu cốn Fimo ở phía dưới cùng nè. Và bên trên sẽ được trang trí bởi những miếng xốp con lại nhé. Đi kèm theo sẽ là charm nhỏ xíu xinh xinh hình trái tim và mùi cherry thơm nức mũi luôn. Tiếp theo sẽ là một ly chuối bạc hà, tượng trưng cho thần Apollo của những bạn cung song tử. Cuộc đời vị thần Apollo được bao phủ bằng những chiến công chói lọi. Tuy nhiên những bạn được thần bảo trợ thì hơi thiếu kiên trì, nông nổi và dễ bỏ cuộc. Không sao cả, bởi vì họ có thể đạt được thành công trong cuộc sống, đa số là nhờ may mắn và linh tính mách bảo đấy.
Để tượng trưng cho vị thần Apollo, chị đã lựa chọn màu vàng bóng này đây. Bên trong còn có chút xíu Java chip màu xanh tượng trưng cho bạc hà. Và mùi thì ôi giống như các bạn đang cắn vào một trái chuối vậy. Một trái chuối chín, thơm ơi là thơm. Hãy thử pop thật nhiều và cùng tạo bong bóng sẽ thấy được cái độ bóng không hề mất đi. Và tiếng kêu thì nghe đã tai và giải trí vô cùng. Các bạn đang trong kỳ thi thì có thể rinh một em này về để vừa học thi vừa pop pop pop. Cẩn thận ba mẹ la nhé. Trời nóng nực quá đi, hãy cùng thưởng thức một ly Blueberry Mix tượng trưng cho thần Poseidon, bảo trợ cho các bạn cùng song ngư nhé. Các bạn đang suy nghĩ là tại sao biển cả lại liên quan đến màu tím, có đúng không? Thứ nhất là vì màu tím là dành cho quyền lực và hoàng gia. Thứ hai nữa là chị thấy cái màu xanh đậm đó, nó hơi vô thực đối với đồ ăn nước uống, nên là chị đành sử dụng màu tím. Cũng có thể tượng trưng cho nho nè, cũng có thể là Việt Quốc nữa đúng không? Nếu nhìn kỹ các bạn sẽ thấy cách chị trang trí làm sao cho bạn này có 4 màu mix lại với nhau luôn. Nhưng thực chất nó chỉ gồm một chút xíu slime jelly mix chung cùng với lại slime basic. Có bao giờ bạn tự hỏi rằng hai loại slime này trộn lại với nhau sẽ ra chất slime gì chưa? Thì bạn slime này chính là câu trả lời. Bạn này sẽ có một cái mùi nho mix với Việt Quất rất thơm. Và hãy thử tạo bong bóng đi, sẽ thấy thích cực kỳ luôn. Và những bạn được thần Poseidon bảo trợ sẽ mẫn cảm, dễ bị tổn thương, nhưng đặc biệt rất giàu tình cảm và có khả năng đoán trước những biến cố sắp xảy ra đấy. Bạn đã bao giờ nghe đến mứt nho của những vùng đất nông nghiệp trù phú chưa? Thì đây chính là loại mứt đó của thần Demeter, nữ thần nông nghiệp, sẽ bảo trợ cho những bạn cung sử nữ nhé. Ôi vừa mở hộp ra là đã ngửi thấy mùi nho sực nức rồi cả nhà. Bạn này là một bạn slime jelly có màu tím đậm, được chị bỏ thêm một số những cái hạt kim tuyến to màu hồng nên rất là xinh. Bạn slime này đã dẻo vừa đủ để chơi luôn rồi nè. Và thích ơi là thích vì sẽ không hề bị bung tuyết. Chị làm bằng Snow Wonder nên hãy thử tạo bong bóng và nghe tiếng kêu đã ơi là đã của các bạn ấy nha. Một nhược điểm duy nhất đó chính là sẽ mất khoảng 3-4 ngày để bạn nó trong lại đấy. Những bạn được thần sử nữ bảo trợ sẽ có tính cách rất là cầu toàn, kỹ lưỡng và có bản tính lương thiện, tinh thần trách nhiệm, có năng lực và rất yêu thích công việc gia đình. Có đúng không nè? Và đây là một sự đáng tiếc nhẹ của chị, bởi vì quá là tin tưởng vào cái thời tiết này thì slime trong nó sẽ mau trong, tuy nhiên nó vẫn chưa trong. Đây là một bạn slime đổi màu được mix giữa màu xanh và màu tím. Nó làm chị nghĩ đến thần Athena, nữ thần trí tuệ, bảo trợ cho những bạn cung Bạch Dương.
Nhìn cái độ đặc và cứng ở trên màn hình thì cả nhà thấy rồi đó. Khi đến tay là đảm bảo là nó đã dẻo ra đủ rồi. Bởi vì nếu mà không quay phim bây giờ thì sẽ không kịp để lên video restock, nên là chị đành phải quay vậy thôi. Bạn này bên trong còn có một số các bạn fishbowl màu xanh để tạo thêm nhiều hiệu ứng khi ánh sáng chiếu vào nữa. Đi kèm sẽ gồm có hai cái charm hình kim cương rất xinh, màu tím và màu xanh tượng trưng cho hai màu chủ đạo này. Các bạn nếu thích thì hãy mua bạn này về chơi để cảm nhận cái độ đẹp khi chơi dưới ánh nắng và khi chơi trong nhà, nó khác nhau như thế nào nhé. Restock cung hoàng đạo đến đây là hết rồi. Các bạn có thích dạng restock như thế này và còn bao nhiêu cung ở đằng sau nữa? Hãy comment xuống bên dưới cho chị cung hoàng đạo của các bạn và chờ đợi phần 2 nhé. Bây giờ thì bye bye!